vừa dọn dẹp nhà mới xong người đến chơi. Nghĩa là nó là một cái cách nghĩ của em, một cái cách khác để cho em đỡ sợ chết hơn. Sau khi chết rồi thật ra là em vẫn sống đấy, chẳng qua là cơ thể em chết thôi, nhưng mà em vẫn được về nhà mới này, vẫn được đón tiếp mọi người, vẫn được chơi với mọi người. Đấy là cái chủ đề của chuyện lắm lần này. Thật ra là nó là cả một quá trình đấu tranh ấy. Em hồi nhỏ thì em nhìn thấy bà em chết xong em sợ lắm. Em không biết là sau này mình chết có xấu giống bà không. Xong rồi từ đợt đấy là xong rồi đấy con bé quá mà bố mẹ cũng bắt em ra đồng dự đám tang các thứ, xong rồi đấy em sợ lắm, nên là em cứ sợ mãi cho đến đại học thì em nghĩ là chắc là người lớn rồi không được sợ nữa đâu, nhưng mà kiểu gì cũng vẫn bị sợ, nên là em mới quyết tâm là đấu tranh cho cái nỗi sợ của mình, tìm ra một cái cách nào đấy để giải thoát cho cái nỗi sợ của mình và cho mình cái kiểu suy nghĩ khác. Thật ra là nó không đáng sợ như là mình nghĩ đâu, nhìn nó xấu xí thế thôi nhưng mà chắc là nó chả có gì. Thì bắt đầu từ đấy thì em mới bắt đầu vẽ hình đầu lâu. Cái hình đầu lâu thì em cứ cố gắng làm sao để cho hình đầu lâu nó dễ thương nhất, đáng yêu nhất, theo đúng cái bản chất mà em nhìn về mọi người. Thì em thay vì em vẽ mọi người bằng hình ảnh da thịt, tức là chân thực, thì em sẽ vẽ một người qua lăng kính, nữa là ghép một hình đầu lâu vào mọi người, biến mọi người thành cái con đầu lâu nó rất vui vẻ. Cái này có một điểm rất là hay, đấy là nó rất là mỏng, nó thấm mực rất nhanh. Lần đầu tiên em dùng cái giấy này là khi em làm in đá ở bên kia, thì mấy đứa bạn Trung Quốc mà mang sang cho em dùng thử, nhưng mà in đá bằng cái mực nó hơi dày thì có vẻ không hợp lắm, nên nghĩ là nó sẽ hợp với một nước thôi. Thật ra là trong cái quá trình học đại học thì em làm tất cả các môn, từ đồ họa, sơn dầu, thiết kế, làm phim, vẽ tranh Nhật Bản, vẽ lụa, đều làm hết. Nhưng mà xong cuối cùng đến năm cuối thì em nghĩ là đồ họa vui nhất thì em chọn luôn. Tại vì trong tất cả những cái kia đều là vẽ, anh có thể vẽ trực tiếp lên một cái gì đấy và anh nhìn thấy cái hiệu ứng của nó ngay sau khi anh vẽ. Nhưng mà đồ họa là một cái mà anh phải làm qua rất nhiều bước, từ bước vẽ phác thảo, bước làm chế bản, đấy là bước in, công đoạn nào nó cũng quan trọng như nhau cả. Chế bản hỏng, tranh cũng hỏng, in hỏng, tranh cũng hỏng, cho nên là sau cả một cái quá trình rất dài, khi mà anh ra được một cái tranh thì cái sự hưng phấn đấy làm em nhớ rất là lâu. Nên là chắc lý do đấy em phải chọn. Vì em nghĩ là cái nghệ thuật khi mà mình theo đuổi ấy, thì là vấn đề là ở mình thích cái gì, mình muốn theo đuổi cái gì và quan niệm của mình về cái nghệ thuật đấy là gì, chứ nó không phải là cái việc mà mình phải chạy theo xu thế. Này là bởi vì bản thân em suy nghĩ cho chính mình quá nhiều, nghĩa là có những ví dụ như là có những các cô các chú
sẽ rất thích làm về đề tài chiến tranh vì họ được sinh ra trong cái thời gian đấy. Cũng có những người mà rất thích làm về những cái đề tài về xã hội bởi vì họ được sinh ra trong một cái xã hội như thế. Nhưng mà em nghĩ là một cái tác phẩm của em hiện tại nó ảnh hưởng rất là nhiều từ việc gia đình em hồi nhỏ như thế nào. Nó ảnh hưởng về việc gia đình em là chính. Tại vì khi mà em được sinh ra trong một cái gia đình mà mọi người chăm sóc cho em rất nhiều và em cảm thấy từ bé đến rồi em chưa phải chịu một cái gì gọi là áp lực quá lớn đâu. Nhưng mà em nghĩ là tác phẩm của em nó tươi vui thì cũng một phần như thế. Nghĩa là em chỉ bị chịu áp lực làm sao để có thể thể hiện đúng rõ được bản chất em thôi. Còn những người gia đình xung quanh em thì họ không để cho em bị vướng vào một cái hoàn cảnh nào quá khó khăn hay là quá nguy hiểm. Cảm ơn chia sẻ của em.